Hi everyone, this is my homework. Đầu tiên là về ending sounds. Các từ có tận cùng bằng s, thêm s, đọc là s. Cats, cats. Sports, sports. Locus, locus. Thứ hai là có tận cùng bằng s, đọc là z. Dogs, dogs. Bees, bees. Thứ ba là có tận cùng là es, đọc là is. Boxes, surprise, watches. Tiếp theo là có tận cùng là ed, đọc là d. Field, field. Stayed, clothed. Thứ hai là đọc là t. Danced, stayed. Walked, watched. Tiếp theo là tận cùng là et, đọc cũng là et. Eat. Waited. Painted. Salted. Tiếp theo là linking sounds. Break up. Make up. Check in. Look after. Catch up. Did you. Each other. Turn on. Turn off. Turn over. Hold on. Thứ hai là khi đọc thêm âm của ở giữa, ví dụ là do it. Go away. So do I. Thứ ba là đọc một phụ âm. Trước khi hai từ đều có hai phụ âm ở đằng sau thì phát âm ending sound một phụ âm, một âm. Black cat. Want to. Take care. White table. That duck. Và cuối cùng là âm T và âm Y tại What's your name? What's your name? Can't you do it? Don't you like it? I'll let you know. I will let you know. Tiếp theo